Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Chúc anh chị và các bạn một ngày vui vẻ và hạnh phúc. Và hôm nay Huệ có một cái thông điệp mà muốn gửi đến các anh chị rằng video này hay là thông điệp này đang muốn tìm đến các anh chị. Nếu ai hữu duyên với các anh chị thì đây chính là một video mà vũ trụ đang mong muốn gửi đến các anh chị cái thông điệp mà các anh chị cần nghe. Bởi vậy mà trong cái trải bài này thì Huệ không có chọn tụ, mà chúng ta gọi là thông điệp ngẫu nhiên đang tìm đến bạn. Bởi vậy mà chúng ta sẽ có 3 cái thông điệp. Thứ nhất là chúng ta sẽ xem về cái quá khứ của các anh chị ra sao. Thứ hai là đến hiện tại. Và thông điệp thứ ba là thông điệp dành cho tương lai của các anh chị. Và thiên thần sẽ đang muốn nhắc chúng ta điều gì, hay nói cách khác là đang muốn hỗ trợ chúng ta điều gì, thì chúng ta hãy cùng với Huệ hoan hỉ đi đến cái trải bài ngày hôm nay nhé. Bởi vì buổi sáng thì Huệ cũng có đăng lên nhưng mà đăng mãi nó không được, do vậy mà Huệ lại làm lại. Bởi vậy mà các anh chị sẽ có một cái sự trải nghiệm nhé. Bởi vì không biết là hôm nay thì cái video khi đăng lên nó có vấn đề gì đó mà đăng mãi thì không được các anh chị nhé. Các bạn sẽ trải bài để các anh chị sẽ trải nghiệm buổi tối ngày hôm nay nhé. Thứ nhất là chúng ta sẽ xem là quá khứ của các anh chị ra sao. Đó, các anh chị nhìn thấy những lá bài liên quan đến quá khứ của chúng ta. Trong trải bài này thì Huệ nhìn thấy rằng trong cái quá khứ của các anh chị thực ra là chúng ta đã có những cái thời khắc trôi qua. Nhưng những cái thời khắc trôi qua đó nó để lại cho chúng ta những vết thương lòng. Đó, anh chị thấy rằng có những cái thời khắc mà chúng ta cảm thấy rằng chúng ta như những cái sự sụp đổ, để mà chúng ta cảm giác được là chúng ta có sự đau khổ tột cùng. Và cái sự đau khổ đó nó có thể liên quan đến những giá trị về tinh thần, cũng có thể liên quan đến giá trị về vật chất. Bởi vậy mà ở đây thì Huệ nhìn thấy rằng nó có hai cấp ở đây. Thì cái đau khổ này của các anh chị chủ yếu liên quan đến tinh thần là chính, liên quan đến tình cảm, liên quan đến những cái tình yêu cảm xúc, hoặc là liên quan đến cái mối quan hệ của chúng ta. Bởi vậy mà chúng ta đã có những cái khoảnh khắc mà cảm tưởng như là người ta gọi là đã có như sự chết đi, để chúng ta giống như là chúng ta mất đi những cái giá trị mà chúng ta thời khắc đó chúng ta cảm tưởng rằng nó không còn có thể vực dậy được nữa. Thế nhưng mà các anh chị nhìn bên cạnh đây, hai cốc có nghĩa là cái tình cảm của các anh chị thì đã trao cho một ai đó với một cái niềm tin rằng cái tình yêu đó là một cái sự chân thực. Nhưng tình yêu đó nó cũng không mang lại cho các anh chị một cái sự trọn vẹn, mà để rồi chúng ta lại có một cái sự gọi là sự đổ vỡ. Sự đổ vỡ này hoặc là sự chia xa, hoặc là cái sự mà chúng ta gọi là ngừng ngắt gì đó. Nhưng đây có một cái sự thiên định các anh chị nhé. Đấy là mối quan hệ mà các anh chị có một cái bài học ở đó. Và ở đó chúng ta sẽ có một cái điều, đó là chúng ta đã bị ngừng đi. Đây là do thiên định. Và chính cái bài học này, trong cái mối quan hệ này, chúng ta nhìn thấy rằng nó được đến với các anh chị giống như là một cái sự dẫn đường chỉ lối của một cái thế lực. Và để giúp cho các anh chị cảm nhận được nó có một cái động lực nào đó, có một sự cuốn hút nào đó, có một sự đam mê nào đó, để đến khi các anh chị thấm vào nó rồi thì các anh chị cảm thấy rằng nó không có thể là dễ dàng để từ bỏ được. Do vậy mà nỗi đau trong quá khứ của các anh chị nó vẫn có. Và chúng ta thấy rằng chính nỗi đau đó cũng đã có một cái sự thức tỉnh các anh chị nhé. Từ một con người mà chúng ta có cảm tưởng giống như là chúng ta có gục ngã này, thì các anh chị đã có một cái sự bước qua cái sự gục ngã đó, để chuyển hóa mình trở thành một người có một cái năng lượng tốt hơn. Đó, một cái năng lượng tốt hơn. Thế thì đây là một cái bài học mà gọi là vũ trụ đã dẫn đến cho chúng ta, để giúp cho con người của chúng ta có sự trưởng thành từ cái sự đau khổ, trưởng thành từ cái sự mà chúng ta không được như ý. Bởi vậy mà con người của chúng ta càng có những cái bài học thì chúng ta càng có cái sự bứt phá và trưởng thành hơn, để trở thành Emperor, chính là cái người mà mục tiêu của cuộc đời của chúng ta. Bởi vậy mà trong quá khứ, nếu như anh chị đón nhận được cái thông điệp này, thì các anh chị ngẫm lại xem trong quá khứ của chúng ta, có phải chúng ta đã có một cái mối quan hệ, hoặc là có một cái tình cảm nào đó mà
mới đầu thì có sự rất cân bằng, có sự rất cuốn hút và có sự yêu thương ở đó, bởi vì hai cốc đi cùng với The Devil. Thế nhưng nó đã có cái sự kết thúc, hoặc nó đã có cái sự đổ vỡ rồi, và đó làm cho anh chị có một cái sự đau tan lát cõi lòng của chúng ta. Và chúng ta thấy rằng đây không phải chỉ là một cái do chúng ta có sự thể ứng xử với nhau như thế nào, nhưng đây có một cái sự thiên định ở đó nữa các anh chị nhé. Nên cái mối quan hệ này chính là một cái bài học, người ta gọi là bài học nghiệp quả cho chúng ta, để giúp cho chúng ta phát triển bản thân, để trở thành cái mục tiêu đó là em bắt đầu. Có nghĩa là chúng ta trở thành một cái người vững vàng và có một cái sự phát triển về năng lượng tốt. Thế thì chúng ta xem hiện tại của các anh chị ra sao nhé. Đó, đây, hiện tại của các anh chị đây. Đó. Hiện tại của các anh chị thì chúng ta thấy rằng cái sự phát triển của các anh chị từ cái sự tổn thất trong quá khứ này của các anh chị, nó đã có sự chuyển hóa để trở thành có một người có cái sức mạnh. Các anh chị đã có mạnh mẽ hơn và các anh chị quyết tâm thực thi lại. Bởi vì chúng ta thấy rằng cái gì nó đã mất đi rồi nó không phải của chúng ta, hoặc là nó đã mất đi rồi thì chúng ta không thể cứ níu mãi vào cái quá khứ được, mà các anh chị đã biết rằng chúng ta có cái hiện tại. Và nhìn vào cái hiện tại này thì chúng ta thấy rằng các anh chị đã có một cái cuộc hành trình để kết thúc để một cái, người ta gọi là kết thúc cái quá khứ, kết thúc cái sự đau thương, để các anh chị chuyển hóa trở thành một người có một cái tình yêu thương, cũng như là có một cái sự trân quý những cái giá trị các anh chị đang có. Bởi vậy mà ở trong thời hiện tại này thì các anh chị đều là cái người mà có một cái tâm thái là khởi đầu, buông những cái giá trị của quá khứ và khởi đầu bằng một cái giá trị mới. Bởi vậy mà đến thời hiện tại này, nếu như chúng ta nhìn vào những cái giá trị mà chúng ta đang có thì các anh chị đã biết trân trọng, nâng niu, dù nó chỉ là số 1 thôi các anh chị nhé. Đấy, nó đều là số 1 thôi, nhưng các anh chị đã đều là những cái người mà biết trân quý nó và biết yêu thương nó. Và các anh chị biết cái gì kết thúc, cái gì nó không còn phù hợp đây, giờ thao vào với kết thúc đây, nó để chuyển hóa mình, để phát triển mình trở thành con người mà chúng ta có một cái định hướng đó nhé. Như vậy là với cái hiện tại của các anh chị như thế này thì Huệ nhìn thấy rằng các anh chị đang là một trong những người mà đang có một cái sự phát triển về một cái sự mới mẻ nào đó. Đấy. Quá khứ ở đây chúng ta có thể ngày hôm qua cũng gọi là quá khứ các anh chị nhé, chứ không phải là cái thời khắc nào nó xa xôi gì đâu. Quá khứ của chúng ta là những ngày mà chúng ta không phải là thời khắc hiện tại này thì chúng ta gọi đó là quá khứ. Vậy cái nhân duyên hoặc cái mối quan hệ của các anh chị ở trong quá khứ này nó đã vượt qua rồi, nó đã được sụp đổ rồi, hoặc nó đã được ngắt rồi, thì các anh chị đã biết cái điều đó. Và hiện tại này các anh chị nhận ra điều đó nhé. Anh chị nhận ra và các anh chị đã có gì? Đã có một cái sự chuyển hóa để các anh chị có thể hướng tới một cái mới mẻ hơn nhé. Đó. Và cái năng lượng của anh chị bây giờ, chủ đạo của các anh chị nó là những cái khởi đầu. Đấy, dù các anh chị ở tuổi nào đi chăng nữa thì chúng ta cũng không có bao giờ là muộn cả các anh chị ạ. Cái gì của chúng ta cũng thế thôi. Nếu như chúng ta đã biết cái đó phải kết thúc thì chúng ta nên kết thúc, và chúng ta có cái sự khởi đầu bằng chính cái thời hiện tại này. Bởi vậy mà đây một cái lá bài cho chúng ta rằng chúng ta phải biết rằng nó là cần phải kết thúc. Và khi kết thúc rồi thì chúng ta mới có cái sự thay mới được các anh chị nhá, thay mới được đó. Vậy với cái sự thay mới của các anh chị như trên thì tương lai của các anh chị sẽ có một cái giá trị như thế nào thì chúng ta nhìn lên đây. Chúng ta nhìn tiếp tương lai của chúng ta nhé. Đó, với cái tương lai của chúng ta đây, các anh chị sẽ thấy rằng khi chúng ta khởi đầu, bắt đầu một cái điều gì mới là cũng đã có một cái sự nhìn nhận đó, để giúp cho chúng ta có một cái giá trị hướng về tương lai. Thì ở đây mình nhìn thấy rằng trong cái hiện tại của các anh chị đã biết rằng cái gì kết thúc thì nên kết thúc, và chúng ta khởi đầu mới này. Và tương lai của các anh chị thì từ cái sự bài học của quá khứ, từ những cái bắt đầu của hiện tại thì các anh chị đã có một cái sự đó là các anh chị sẽ không còn nhìn xuống những cái vết sâu nữa. Các anh chị đã biết tĩnh tại và các anh chị đã biết là quay về để hướng mình vào cái bản thân đó, không còn nhìn xuống cái hố sâu nữa, và biết quay lại để nhìn vào cái bản thân của các anh chị. Và các anh chị đang có những cái mộng ước của mình để giúp cho các anh chị thực thi được nó và trưởng thành
về cái tâm thức của mình đây. Cái sự trưởng thành này nó chính là cái sự phát triển cái giá trị bên trong của các anh chị bằng cái sự nhiệt huyết, bằng cái sự tự tin và bằng cả cái tâm hồn, người ta gọi là tâm hồn trong trẻo của chúng ta. Đó, bởi vậy mà cái chu kỳ của chúng ta hoạt động như thế này này, chúng ta đã có một cái sự mà phát triển để trưởng thành hơn, để có một cái sự năng lượng tích cực hơn và tốt đẹp hơn. Và ở đây chúng ta thấy rằng là The Tower lại ra một lần nữa. Khi ở tương lai thì cái The Tower này nó khác với ở cái quá khứ của chúng ta. Quá khứ là thiên định để giúp cho chúng ta có một cái điều là chúng ta cái gì kết thúc chúng ta cần phải kết thúc. Nhưng ở đây chúng ta thấy rằng The Tower là có nghĩa là giúp cho chúng ta có một cái điều rằng chúng ta sẽ có một cái sự chuyển hóa cái vấn đề của mình, chuyển hóa cái con người của mình, và nó sẽ là một cái chặng đường tiếp nhé. Ở tương lai các anh chị sẽ thấy rằng sau cái quá trình này chúng ta sẽ có một cái sự chuyển hóa vượt bậc nữa nhé. Sự chuyển hóa vượt bậc. Các anh chị thấy rằng khi chúng ta có một cái sự kết thúc một cái cũ, chúng ta sẽ chuyển hóa sang một cái mới hơn, và kết thúc một cái cũ bao giờ cũng chuyển hóa sang một cái mới, và cái mới bao giờ cũng có một cái sự phát triển hơn cái cũ anh chị nhé. Bởi vậy mà với cái con người tương lai của các anh chị này thì với cái sự phát triển từ trong cái giá trị của bản thân, các anh chị có cái hoạch định cho cái tương lai của mình. Đây chúng ta nhìn đây, xa xa chúng ta vẫn nghĩ rằng chúng ta sẽ có một cái trái tim yêu thương, và cái trái tim của chúng ta này biết trao cho cái người có cái giá trị tương đồng thì chúng ta sẽ đón nhận được một cái cuộc sống an vui các anh chị nhé. Và với cái sự hành trình như thế này thì các thiên thần đang dẫn dắt chúng ta như thế nào? Đó, bởi vậy mà đây là một cái tụ bài mà nó sẽ tìm đến các anh chị để chỉ ra cho các anh chị rằng quá khứ của các anh chị đã đi qua, hiện tại của các anh chị đang thực thi, và khi đang thực thi này các anh chị muốn thực thi được hiện tại thì tương lai của anh chị đang sẵn chờ rồi đây các anh chị nhé. Và khi chúng ta thực thi hiện tại thì tương lai sẽ sẵn chờ chúng ta đó, và vũ trụ sẽ có đội ngũ tâm linh, đội ngũ dẫn dắt chúng ta, đi sát chúng ta và chỉ đường dẫn lối cho chúng ta khi chúng ta đi từng bước một. Bởi vậy mà các thiên thần đang có những cái giá trị mà trao cho các anh chị đây. Các thiên thần có những giá trị để trao cho các anh chị, để giúp cho các anh chị có một cái sự tin tưởng vào chính bản thân mình, và giúp cho các anh chị biết được giá trị của bản thân mình, cũng như là giúp cho các anh chị sẽ thấu hiểu được bản thân mình hơn. Đó, thì đây là những cái lá bài của các thiên thần hỗ trợ các anh chị. Thứ nhất là chúng ta hãy là những người biết sẻ chia. Các thiên thần nói rằng cái sự sẻ chia nó sẽ mang lại cho chúng ta cái giá trị, bởi vì chúng ta có sẻ chia thì chúng ta mới có nhận về. Và sẻ chia trong tình cảm, sẻ chia trong tình yêu chính là những cái giá trị chân thực mà đây là những người mà cần sẻ chia với nhau. Và các anh chị sẽ đón nhận được cái sự sẻ chia khi các anh chị có trong tâm thái của mình một cái, người ta gọi đó là cái tình yêu, cũng như là một cái sự bao dung ở bên trong mình. Và chỉ có tình yêu thôi, trên cái vũ trụ của chúng ta chỉ có tình yêu thôi mới tạo lên cái sự khác biệt của giá trị con người. Và tình yêu ở đây nó sẽ phát triển, khi chúng phát triển thì sẽ mang lại cho con người của chúng ta có một cái năng lượng, người ta gọi là năng lượng chuyển hóa, và năng lượng này là năng lượng bao trùm lên vũ trụ. Và các anh chị biết rằng là cái năng lượng của tình yêu thương ấy, nó mạnh hơn bất kỳ một cái thứ năng lượng nào, và nó có thể làm cho con người ta phát triển, làm cho con người ta trở thành những con người khác biệt và trở thành những con người có sức mạnh phi thường. Và đây chúng ta yêu tất thảy những giá trị bên xung quanh mình. Đó, yêu chính bản thân mình và yêu những cái giá trị bên quanh, tất cả những giá trị bên xung quanh của mình. Và cái tình yêu này nó là cái tình yêu thương ở bên trong của mỗi con người đều có các anh chị nhé. Và các thiên thần vẫn đang trợ giúp chúng ta để phát triển nó. Và các anh chị biết không, trong cái tình yêu thương của chúng ta đặt ở đâu thì chúng ta sẽ lại có một cái giá trị đón về ở đó. Bởi vậy mà chúng ta hãy là cái người mà biết trao cái giá trị yêu thương ở những nơi mà chúng ta cảm thấy rằng nó là cái xứng đáng với mình nhé anh chị nhé. Và ở đây khi chúng ta, đây là sự trở về của những người yêu thương này. Vậy khi chúng ta biết trao cho những cái giá trị đúng mực thì chúng ta cũng sẽ đón nhận được cái sự trao lại cho chúng ta, và con đường tình yêu của chúng ta nó sẽ rộng mở và nó có đầy những cái ánh sáng và cái niềm tin như thế này các anh chị nhé. Và đây nữa, tất cả những cái lá bài này chúng ta nhìn thấy rằng nó đều có cái chữ love, và có nghĩa là cái tình yêu của chúng ta nó sẽ được thiên thần nói rằng với các anh chị chọn ở cái
được nhắn nhủ trong cái trải bài này là chúng ta cần phát triển cái tình yêu thương, một cái giá trị tình yêu thương vô điều kiện ở bên trong bản thân mình. Có nghĩa là chúng ta yêu mình. Yêu mình là cái giá trị đầu tiên. Sau đó chúng ta yêu người và yêu tất thảy những cái giá trị xung quanh của bản thân mình. Thì đó chính là cái tình yêu thương vô điều kiện ở đó. Bởi vậy mà khi đây là chọn cái tình yêu, một cái tình yêu chân thật, một cái tình yêu mà xuất phát từ trái tim của các anh chị. Bởi vì khi trong tương lai con người của các anh chị là như thế này, thì hiện tại các anh chị hãy là cái người gieo cái tình yêu thương đến với tất thảy những cái giá trị mà các anh chị trân quý. Và đặc biệt là đối với con người của bản thân mình. Chúng ta yêu mình thì chúng ta mới có cái năng lượng để chúng ta yêu người được anh chị nhé. Bởi vậy mà đây là một thông điệp ngẫu nhiên để tặng cho các anh chị mà đang có cái sự đi trên cái hành trình tìm ra cái giá trị yêu thương của chính bản thân mình và phát triển cái bản thân mình. Tuy rằng cái trải bài này nó đến với các anh chị đón nhận được chính là một cái thông điệp. Bởi vậy mà Huệ hoan hỉ cũng rất mong rằng chúng ta sẽ là cái người hữu duyên để được vũ trụ dẫn dắt, để được các thiên thần hộ mệnh và cái đội ngũ tâm linh dẫn dắt chúng ta để giúp cho chúng ta có được cái năng lượng tích cực trong cái cuộc sống của chúng ta. Vậy đội ngũ tâm linh của chúng ta là những thiên thần hoặc là những người trợ giúp mình, để có thể là những người thầy, là những người dẫn dắt, dẫn lối của chúng ta, thì đều gọi là cái đội ngũ dẫn dắt tâm linh các anh chị nhé. Vậy đội ngũ dẫn dắt tâm linh ở đây sẽ luôn hướng theo chúng ta để giúp cho chúng ta trên cái cuộc hành trình của mình sẽ gặp được có những người chỉ dẫn. Và Huệ hoan hỉ cũng sẽ có một cái thông điệp mà mang một cái giá trị đích thực trong cái cuộc đời của mỗi người. Đó chính là chúng ta sẽ tìm ra cái chân lý của chính bản thân mình. Và cái chân lý đó thì chúng ta biết được là nó sẽ được trường tồn với con người của chúng ta. Bởi vì chúng ta đến với kiếp lòng người này không phải là chúng ta chỉ sống một kiếp, mà linh hồn của các anh chị đã có nhiều kiếp để mà đi theo cái cuộc hành trình phát triển. Và cái sự hành trình phát triển đó để trở thành những giá trị của linh hồn ngày càng được trưởng thành hơn, để giúp cho giá trị linh hồn của các anh chị sẽ đến một cái nơi mà người ta gọi đó là đầy tình yêu thương và ánh sáng. Đó chính là nơi có nhiều tình yêu thương và cái giá trị từ bi, cũng như là giá trị mà chúng ta gọi đó là cái trí tuệ được khai mở. Thì đây là một cái bộ bài mà Huệ cũng mới được một chị ở Ba Lan tặng, thì Huệ thấy rằng nó rất là chân quý, bởi vì nó liên quan đến đạo Phật của chúng ta. Bởi vậy mà khi chúng ta đón nhận được cái thông điệp thì chúng ta cũng sẽ biết được cái đây chính là một cái chân lý sống mà vũ trụ đang muốn ban cho chúng ta nhé. Đó, các anh chị thấy rằng đây là một cái thông điệp này. Đó, một thông điệp của chúng ta là chúng ta hãy sống ngay an vui trong cái hiện tại của mình. Đó, chúng ta hãy làm những việc tốt nhất trong hiện tại của chúng ta, và chỉ có hiện tại của chúng ta mới mang lại cho chúng ta những cái giá trị mà chúng ta buông đi cái quá khứ, và chúng ta sẽ có tương lai. Nhưng tương lai không phải là nó nằm ngay trong ở cái thời khắc này, mà chỉ có hiện tại mới trong thời khắc này thôi. Nên sống ngay trong hiện tại, và chúng ta tập trung cần làm những việc gì ngay trong hiện tại thì chúng ta sẽ làm, cần làm. Đó, và đây là một trong những cái thông điệp nữa, đó là cầu mong cho tất cả chúng sinh của chúng ta đều có tâm người ta gọi đó là tâm hạnh phúc, là cái tâm mang lại cho cái giá trị của bản thân mình, cái giá trị hạnh phúc. Đó, bởi vậy mà không phải chỉ con người đâu, mà chúng ta còn có cả tất cả những cái muôn kiếp nhân sinh của chúng ta cũng cần có những cái giá trị về người ta gọi là tâm thức của muôn loài các anh chị nhé. Và đây nữa là một lá bài mà có liên quan đến chúng ta thấy rằng đây chính là cái sự tin tưởng, cái đức tin của chúng ta sẽ là cái kim chỉ nam, là cái giá trị cao tột cùng nhất để giúp cho chúng ta vượt qua mọi khó khăn, vượt qua mọi thử thách. Và chỉ có đức tin thôi thì mới mang lại cho chúng ta một cái cuộc hành trình đầy hạnh phúc và giàu lòng từ bi các anh chị nhé. Bởi vậy mà đây là 3 thông điệp mà nhân trải bài đã mang đến cho các anh chị từ vũ trụ để chuyển hóa. Các anh chị biết rằng chúng ta là những người cần sống trong hiện tại với một cái tâm mang hạnh phúc đến cho tất thảy muôn loài. Và chúng ta cần có một cái điều, đó là cần phải có đức tin. Đức tin vào chính mình, đức tin vào con đường mình đi, và đức tin vào
thế giới, vào xã hội và vào những cái giá trị mà chúng ta đang hướng tới. Chúng ta có đức tin thì chúng ta sẽ là cái người nằm ngay trong cái hiện tại của chúng ta sẽ chiến thắng các anh chị nhé. Bởi vậy chiến thắng đây là chiến thắng chính bản thân mình. Mình chính là cái người mà chúng ta cần chiến thắng chính mình, để mình hôm nay sẽ có nhiều giá trị tốt hơn so với ngày hôm qua, và chúng ta sẽ hướng tới chúng ta hoàn thiện bản thân. Bởi vì cái linh hồn của chúng ta khi được đến cái kiếp làm người này, khi các anh chị đến kiếp làm người này thì các anh chị có một linh hồn đã bắt có nghĩa là có cam kết để giúp cho cái linh hồn của anh chị ở cái mức trưởng thành, để trở thành một linh hồn trưởng thành và linh hồn biết thức tỉnh các anh chị nhé. Đó, bởi vậy mà trên đây là trải bài mà ngẫu nhiên. Nếu như các anh chị đón nhận được với cái thông điệp này thì các anh chị sẽ ngẫm về quá khứ, xem thực tại, và chúng ta định hướng về tương lai với những cái lời chỉ dẫn để giúp cho các anh chị thực thi được cái cuộc đời của mình một cách trọn vẹn và hạnh phúc ngay từ trong tâm của chúng ta nhé. Đây, hạnh phúc từ tâm là cái giá trị hạnh phúc bền vững trọn vẹn nhất các anh chị nhé. Đấy, thì cảm ơn các anh chị rất nhiều. Và hôm nay thì Huệ có cái trải bài ngẫu nhiên với một cái không trọn tụ như vậy. Thì các anh chị lắng nghe, và đây là một video mà tìm đến các anh chị đúng lúc, đúng thời điểm. Bởi vậy mà cũng rất cảm ơn các anh chị. Khi đón nhận được video, các anh chị sẽ có những cái comment để giúp cho chúng ta có sự kết nối và có cái sự dẫn truyền tốt nhất. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị ở các trải bài tiếp theo.